Có một giấc mơ mà chỉ cần nhắc tên thôi, tim bạn đã đập nhanh hơn, đó là mơ thấy mẹ. Vì trong sâu thẳm, đó không phải là một giấc mơ bình thường, đó là nỗi sợ lớn nhất đời người, sợ mất đi người duy nhất luôn đứng về phía mình. Mẹ chết mà vẫn còn sống, mẹ đã mất bỗng hiện về, mẹ khóc không lý do. Mỗi hình ảnh là một lời cảnh báo khác nhau, và ít nhất một trong số đó đang nói về chính bạn ngay lúc này. Ở lại hết video, vì phần cuối là cách hóa giải để giữ mẹ bình an và giữ Lộc ở lại trong nhà. Trước khi đi vào từng trường hợp cụ thể, cần hiểu một điều gốc rễ, giấc mơ về mẹ hầu như không bao giờ đơn giản, chỉ là tốt hoặc chỉ là xấu. Đây là loại giấc mơ thường liên quan trực tiếp đến gia đình, đến cảm xúc bị dồn nén, đến sự che chở mà bạn đang cần, hoặc đến một sự thay đổi lớn sắp xảy đến trong cuộc sống của bạn. Nói cách khác, khi mẹ xuất hiện trong giấc mơ, đó thường là lúc tâm trí bạn đang nhắc bạn nhìn lại 3 điều: gia đạo của mình, sức khỏe của mẹ và trách nhiệm mà bạn có thể đang lơ là. Giữ điều này trong đầu, vì nó sẽ giúp bạn hiểu vì sao mỗi trường hợp dưới đây lại mang một lớp nghĩa khác nhau. Trước tiên, hãy nói về trường hợp khiến nhiều người hoang mang nhất, mơ thấy mẹ chết nhưng ngoài đời mẹ vẫn còn sống khỏe mạnh. Đây thực ra không phải điểm xấu như nhiều người vẫn nghĩ. Nó thường tượng trưng cho việc một giai đoạn cũ trong cuộc đời bạn đang khép lại để bạn bước sang một trạng thái trưởng thành hơn. Trong công việc, đây có thể là dấu hiệu bạn sắp đổi vai trò, đổi môi trường hoặc kết thúc một việc đã kéo dài quá lâu. Về mặt tâm lý, bạn đang vừa sợ mất đi chỗ dựa, vừa phải học cách tự đứng vững một mình. Điều nên làm là quan tâm mẹ nhiều hơn trong vài ngày tới, và thay vì hoảng sợ, hãy xem đây là tín hiệu của sự trưởng thành. Số tham khảo cho trường hợp này là 24 và 26. Có một câu chuyện thực tế rất đáng nhớ, chị Mai Phương, 34 tuổi, ở Thái Bình, từng mơ thấy mẹ chết nhưng mẹ vẫn sống bình thường. Đúng lúc đó chị đang định nghỉ việc vì áp lực quá lớn. Một tuần sau giấc mơ, chị quyết định ở lại, thay đổi cách làm việc và dần ổn định trở lại. Chị nói rằng chính giấc mơ đó đã khiến chị nhận ra mình cần mạnh mẽ hơn, thay vì chỉ biết dựa vào mẹ. Trường hợp thứ hai, cũng là một trong những trường hợp được tìm kiếm nhiều nhất, mơ thấy mẹ đã mất hiện về. Phần lớn các nguồn giải mộng dân gian đều xem đây là dấu hiệu bạn sắp nhận được một tin quan trọng, hoặc đơn giản là tâm trí đang nhớ mẹ và muốn nhắc bạn điều gì đó. Về gia đình, có thể sắp có chuyện cần xử lý liên quan đến họ hàng, nhà cửa hoặc việc thờ cúng. Về tinh thần, đây là lúc bạn đang cần một điểm tựa, dễ thấy trông trên và nhớ nhung. Nếu gặp giấc mơ này, đừng bỏ qua cảm giác trong mơ. Nếu còn nhớ mẹ đã nói gì, hãy viết lại ngay. Số tham khảo là 70, 74 và 88. Anh Đăng Khoa, 41 tuổi, ở Tiền Giang, đã mơ thấy mẹ đã mất hiện về và ngay sau đó nhận được tin từ người cậu ở xa, báo về chuyện đất đai của gia đình. Nhớ kỹ giấc mơ, anh đã chủ động gọi điện lại và xử lý sớm được vấn đề trước khi nó trở nên phức tạp hơn. Trường hợp thứ ba, mơ thấy mẹ chết rồi sống lại, được xem là trường hợp chuyển vận mạnh nhất trong nhóm này. Đây thường được hiểu là tin tốt sẽ đến từ phương xa, cơ hội cũ tưởng đã mất lại quay về, hoặc một việc tưởng như bế tắc, bỗng có đường sống. Trong công việc, một dự án tưởng như đã đóng lại có thể mở ra lần nữa. Trong gia đình, có thể sẽ có tin vui, hoặc có người thân lâu ngày quay về đoàn tụ. Điều nên làm là đừng vội bỏ cuộc với việc đang dang dở, và nên nhìn lại những cơ hội cũ từng bỏ lỡ. Số tham khảo là 24, 26 hoặc 33, 78. Bên cạnh những giấc mơ mang màu sắc tâm linh, có một nhóm giấc mơ về mẹ, mang tính chất tài lộc rất rõ ràng. Mơ thấy mẹ cho tiền là một trong những giấc mơ được nhiều người mong gặp nhất, vì nó thường là dấu hiệu của sự hỗ trợ, của lộc gia đình, hoặc một cơ hội tài chính đến từ chính người thân hay quý nhân xung quanh bạn. Về tiền bạc, có thể sắp có khoản hỗ trợ, khoản hoàn tiền, hoặc ai đó ra tay giúp đỡ đúng lúc bạn cần. Về gia đình, đây là lời nhắc rằng mẹ vẫn đang là nguồn lực tinh thần rất lớn với bạn. Nên cẩn thận với các quyết định tiền bạc trong giai đoạn này, và đừng bao giờ xem sự giúp đỡ của người thân là điều hiển nhiên. Số tham khảo là 29 và 52. Chị Ngọc Trâm, 29 tuổi, ở Quảng Nam, từng mơ thấy mẹ cho tiền đúng lúc chị đang lo lắng vì khoản nợ sắp đến hạn. Không lâu sau, chị được một khách hàng cũ hoàn lại đúng khoản công nợ mà chị nghĩ đã mất, đủ để xoay vòng vốn kịp thời. Nếu trong giấc mơ mẹ cho vàng hoặc cho một món đồ quý giá, ý nghĩa còn mạnh hơn nữa. Đây được xem là lộc từ chính gốc rễ gia đình, một dấu hiệu cho thấy vượng khí đang tụ trong nhà. Về công việc, có thể sẽ có người giới thiệu cho bạn một cơ hội mới. Về gia đạo, nhà có thể sắp đón một khoản lộc nhỏ hoặc một tin vui.
Số tham khảo cho trường hợp này là 33, 78 hoặc 03, 30. Một trường hợp nhẹ nhàng hơn nhưng cũng rất phổ biến là mơ thấy mẹ cho mình ăn. Đây là dấu hiệu của việc bạn đang được nuôi dưỡng, được bù đắp và cần chăm sóc lại cho bản thân nhiều hơn. Cơ thể bạn có thể đang cần thời gian hồi phục, và về tình cảm, bạn đang cần sự ấm áp, cần được quan tâm nhiều hơn bình thường. Nên chú ý ăn ngủ điều độ trong giai đoạn này. Số tham khảo là 18 và 28. Còn nếu mơ thấy mẹ ôm mình, đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang có nhu cầu được che chở, được chữa lành hoặc sắp bước vào một giai đoạn nhẹ nhàng hơn sau chuỗi ngày căng thẳng. Về tâm lý, bạn đang mệt hơn mình tưởng. Về gia đình, đây là lúc nên gần gũi hơn với người thân. Nếu đang sống xa nhà, hãy chủ động liên lạc với mẹ. Số tham khảo là 11 và 33. Anh Quang Huy, 37 tuổi, ở Bình Phước, từng mơ thấy mẹ ôm mình và ngay hôm sau anh biết được mẹ ở quê, đang bị bệnh nhẹ nhưng giấu không nói. Nhờ về thăm kịp thời, cả nhà mới yên tâm hơn. Không chỉ mẹ ruột, hình ảnh mẹ chồng xuất hiện trong giấc mơ cũng mang những tầng nghĩa riêng, gắn liền với chuyện dâu rể và sự hòa hợp trong gia đình. Mơ thấy mẹ chồng thường liên quan đến việc đánh giá, đến quan hệ hai bên gia đình và nhắc bạn cần mềm mỏng hơn trong hôn nhân, biết điều hơn trong cách cư xử. Có thể sắp có chuyện cần dung hòa giữa hai bên nội ngoại và điều nên làm là đừng giữ cái tôi quá cao trong giai đoạn này. Số tham khảo là 36 và 63. Nếu mơ thấy mẹ chồng đã mất hiện về, đây thường là dấu hiệu cho thấy gia đạo còn một điều gì đó chưa được nói hết, hoặc bạn đang cần một lời nhắc về cách đối nhân xử thế trong nhà. Về hôn nhân, có thể có chuyện cũ cần được hóa giải triệt để. Về gia đình, nên giữ lời ăn tiếng nói cẩn thận và chăm lo việc thờ cúng chu đáo, nếu điều đó phù hợp với nếp nhà. Số tham khảo là 24, 26 hoặc 70, 74. Chị Hồng Nhung, 32 tuổi, ở Long An, từng có mối quan hệ hơi căng thẳng với nhà chồng, sau đó chị mơ thấy mẹ chồng đã mất hiện về. Sau giấc mơ đó, chị chủ động nói chuyện mềm mỏng hơn và không khí trong gia đình đã dịu đi rõ rệt. Còn nếu mơ thấy mẹ chồng cho tiền, đây là dấu hiệu dễ có sự hỗ trợ từ gia đình bên chồng hoặc từ người lớn tuổi trong nhà. Về tài chính, có thể sẽ có người giúp đỡ đúng lúc bạn đang thiếu hụt. Về gia đình, mối quan hệ hai bên có thể trở nên dịu dàng hơn trước. Số tham khảo là 29 và 52. Chị Thanh Hà, 36 tuổi, ở Hà Nam, từng mơ thấy mẹ chồng cho tiền và vài ngày sau, khi chị đang gặp khó khăn về chi tiêu, mẹ chồng chị thật sự đã chủ động hỗ trợ một khoản nhỏ, giúp chị vượt qua tháng đó dễ dàng hơn. Tiếp theo là nhóm giấc mơ khiến người ta lo lắng nhiều nhất vì nó chạm thẳng vào nỗi sợ mẹ bị tổn thương. Mơ thấy mẹ bị đánh thường phản ánh việc bạn đang lo mẹ bị tổn thương thật ngoài đời hoặc trong gia đình đang tồn tại một xung đột khá mạnh mà bạn chưa nhận ra hết. Điều cần chú ý là những mâu thuẫn trong nhà, đặc biệt là lời nói có thể vô tình làm mẹ buồn. Nên quan tâm mẹ nhiều hơn và tránh để mẹ phải đứng giữa những căng thẳng không đáng có. Số tham khảo là 29, 52 hoặc 63, 68, 64. Anh Phú Cường, 38 tuổi, ở Bắc Giang, từng mơ thấy mẹ bị đánh và khi gọi điện về nhà, anh mới biết mẹ và em trong nhà đang cãi nhau vì chuyện tiền bạc. Anh đã kịp về giải quyết trước khi mọi chuyện đi quá xa. Mơ thấy mẹ khóc lại mang một sắc thái khác, thường là dấu hiệu của sự bất an trong lòng, một chút hối hận hoặc cảm giác bạn chưa làm tròn bổn phận với gia đình. Có thể đang có một chuyện gì đó khiến bạn day dứt và bạn đang sợ người thân của mình buồn lòng. Điều nên làm ngay là gọi điện về nhà, đừng để khoảng cách kéo dài thêm nữa. Số tham khảo là 33, 78, 87. Chị Bảo Châu, 31 tuổi, ở Bến Tre, từng mơ thấy mẹ khóc và bỗng nhận ra mình đã lâu không về thăm mẹ. Chị tranh thủ về nhà ngay sau đó và phát hiện mẹ thật sự đang có bệnh trong người. Nếu mơ thấy mẹ ốm, đây thường là dấu hiệu bạn đang lo lắng về sức khỏe thật của mẹ hoặc lo sợ mất đi chỗ dựa lớn nhất trong đời. Nên chủ động hỏi thăm sức khỏe mẹ thật sự và nếu có dấu hiệu bất thường ngoài đời, hãy đưa mẹ đi kiểm tra sớm. Số tham khảo là 16 và 61. Còn mơ thấy mẹ chửi mắng, dù nghe có vẻ tiêu cực, nhưng thực chất đây là lời nhắc của lương tâm, cho thấy bạn đang làm một điều gì đó khiến chính mình cảm thấy chưa đúng. Trong công việc, có thể có việc cần được sửa lại. Trong gia đình, có thể bạn đang vô tâm hơn mình nghĩ. Điều nên làm là dừng lại sự tự ái và sửa sai càng sớm càng tốt. Số tham khảo là 83 và 97. Có một nhóm giấc mơ mang màu sắc tâm linh sâu sắc hơn hẳn, đó là khi hình ảnh người mẹ không còn là mẹ ruột hay mẹ chồng, mà chuyển hóa thành một hình tướng khác.
Mơ thấy mẹ Quan Âm là giấc mơ có sắc thái tâm linh rất mạnh, thường gắn với sự che chở, lòng từ bi, khả năng hóa giải vận hạn và lời nhắc sống thiện lành hơn. Về tinh thần, đây là lúc bạn đang rất cần được an tâm. Về gia đạo, có thể đang có một chuyện cần được làm dịu bớt. Nên làm một việc tốt nhỏ và giữ cho tâm mình bình ổn. Số tham khảo là 09, 90 hoặc 18, 81. Nếu mơ thấy mẹ nhưng lại là một người lạ hoàn toàn, đây là dấu hiệu bạn đang thiếu cảm giác an toàn hoặc đang cần tìm một điểm tựa mới trong cuộc sống. Về tình cảm, bạn dễ rơi vào trạng thái phụ thuộc cảm xúc. Về công việc, bạn đang cần một người dẫn đường đáng tin cậy. Số tham khảo là 11 và 01. Cuối cùng, nếu mơ thấy mẹ có bầu hoặc đang mang thai, đây lại là một tin vui hiếm hoi trong nhóm giấc mơ về mẹ, tượng trưng cho sự sinh sôi và một khởi đầu mới trong gia đình. Có thể sắp có chuyện vui, có thành viên mới hoặc một kế hoạch mới đang được hình thành, nên giữ tinh thần tích cực và chuẩn bị tâm thế đón nhận thay đổi. Số tham khảo là 24, 26 hoặc 33, 78. Chị Tường Vi, 28 tuổi, ở Đắk Lắk, từng mơ thấy mẹ Quan Âm đúng vào giai đoạn chị đang rối bời, cả công việc lẫn tình cảm. Sau giấc mơ đó, chị bắt đầu đi chùa, giữ tâm ổn định hơn và nhờ vậy tránh được một quyết định nóng vội có thể gây hậu quả lớn. Còn anh Việt Sơn, 40 tuổi, ở Nghệ An, từng mơ thấy mẹ có bầu và không lâu sau, gia đình anh đón nhận tin vui từ cô em gái đã mang thai, cả nhà ai cũng mừng rỡ. Sau khi đi qua từng trường hợp cụ thể, có thể gom lại thành 4 điều cốt lõi mà hầu hết các giấc mơ về mẹ đều đang muốn nhắc bạn. Thứ nhất, bạn đang thiếu một cảm giác an toàn về tinh thần. Thứ hai, bạn đang cần kết nối lại với gia đình sau một thời gian xa cách hoặc bận rộn. Thứ ba, bạn đang đứng trước một chuyển biến lớn trong cuộc sống mà chính bạn cũng chưa nhận ra hết. Thứ tư, bạn cần quan tâm nhiều hơn đến sức khỏe của mẹ và những người lớn tuổi trong nhà. Cũng chính vì vậy mà có 3 nhóm người thường dễ mơ thấy mẹ nhất: những người đang sống xa nhà và dễ nhớ mẹ khi mệt mỏi hay cô đơn, những người đang chịu áp lực nặng nề khiến tâm trí tự tìm về hình ảnh mẹ như một chỗ dựa, và những người đang đứng trước một thay đổi lớn khi mẹ xuất hiện như biểu tượng của gốc rễ, nhắc bạn đừng bao giờ quên nền tảng của mình. Tiếp theo chính là phần quan trọng nhất mà mật mã mệnh số đã hứa từ đầu video, cách hóa giải để giữ tâm an và giữ lộc ở lại trong nhà. Điều đầu tiên cần làm là bình tĩnh trước, đừng vội tự dọa mình. Giấc mơ về mẹ thường đánh rất mạnh vào cảm xúc, nên việc đầu tiên không phải là suy diễn thành điềm xấu, mà là hạ nhịp lại để không mang nỗi lo đó sang cả ngày hôm sau. Tiếp theo, hãy cố gắng giữ lại chi tiết của giấc mơ trong đầu hoặc ghi ra giấy nếu có thể. Mẹ xuất hiện với cảm xúc gì, nói gì, cho gì, hay chỉ đứng nhìn im lặng, càng ghi rõ bạn càng dễ hiểu giấc mơ đang chạm vào chuyện gia đình, sức khỏe hay tâm lý nào của mình. Ngay trong ngày hôm đó, hãy làm một việc mang tính kết nối gốc rễ, có thể là gọi điện về nhà, hỏi thăm mẹ, dọn lại bàn thờ, lau dọn góc ngủ, hoặc làm một việc nhỏ mà mẹ từng nhắc bạn làm. Đây không phải là để trấn giấc mơ, mà để kéo bạn quay về đúng điểm tựa thật của mình. Nếu trong giấc mơ có cảm giác nặng nề, hãy chủ động giảm nhịp sống lại một chút, tránh để bản thân bị cuốn vào những cuộc tranh cãi, những quyết định tiền bạc hay chuyện tình cảm quá gấp gáp trong giai đoạn này, vì đây thường là lúc áp lực bên trong đang dồn lên, cần được xử lý bằng sự chậm lại hơn là phản ứng mạnh. Riêng với những giấc mơ liên quan đến mẹ đã mất, nên làm thêm một hành động tưởng nhớ, thắp một nén hương, nói một lời cảm ơn hoặc làm một việc tử tế để lòng mình dịu xuống. Đây là cách được nhiều người áp dụng để ổn định cảm xúc và cảm thấy yên tâm hơn sau giấc mơ. Bên cạnh những việc làm về mặt tinh thần, có một số vật phẩm phong thủy được xem là phù hợp riêng cho người hay mơ thấy mẹ. Vòng trầm hương giúp giữ tâm an, đặc biệt hợp với người hay mơ thấy mẹ đã mất hoặc mẹ hiện về, có thể đeo tay hoặc đặt ở đầu giường. Tượng Quan Âm nhỏ giúp tăng cảm giác che chở và từ bi, nên đặt ở nơi trang nghiêm và sạch sẽ trong nhà. Một tấm ảnh của mẹ hoặc khung ảnh gia đình đặt ở một góc riêng sạch sẽ giúp kéo năng lượng gốc rễ về đúng chỗ, rất hợp với những giấc mơ thấy mẹ đã mất, mẹ hiện về hay mẹ Quan Âm. Đá thạch anh hồng hỗ trợ tốt cho tình cảm và giúp chữa lành, đặc biệt hợp khi bạn mơ thấy mẹ khóc hoặc mẹ ôm mình, có thể đặt ở đầu giường hoặc đeo tay. Vòng tay gỗ tự nhiên tạo cảm giác bình an và bám gốc, phù hợp để đeo khi đi làm hoặc lúc căng thẳng. Đèn ngủ ánh vàng ấm giúp giấc ngủ dịu hơn và giảm bớt cảm giác ám ảnh sau những giấc mơ nặng nề, nên dùng vào buổi tối trong phòng ngủ. Nhang trầm sạch phù hợp với người muốn tưởng nhớ mẹ, giúp làm nhẹ không gian, có thể thắp nhẹ ở bàn thờ hoặc nơi yên tĩnh.
và một ly nước sạch đặt ở bàn thờ hoặc góc tĩnh trong nhà, mang ý nghĩa lắng xuống để nghe rõ hơn, rất hợp với các giấc mơ mẹ hiện về, mẹ cho tiền hay mẹ dặn dò điều gì đó. Nếu bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn về những vật phẩm này, kênh đã chọn lọc sẵn những món phù hợp nhất cho chủ đề giấc mơ về mẹ, giúp bạn vừa giữ được tâm an, vừa dễ đón nhận bình an hơn trong cuộc sống. Thông tin chi tiết mình để ở phần mô tả video. Sau khi đã hóa giải tâm lý và biết được các vật phẩm phù hợp, có một khoảng thời gian 7 ngày sau giấc mơ mà bạn nên chú ý quan sát chính mình. Trong 1-2 ngày đầu, nên chủ động gọi điện hoặc nhắn tin cho mẹ hoặc người lớn tuổi trong nhà nếu mẹ đã mất. Chỉ cần một cuộc trò chuyện ngắn cũng đủ giúp bạn xác nhận lại, kết nối thật ngoài đời, đồng thời tránh đưa ra những quyết định vội vàng về tiền bạc, tình cảm hay công việc chỉ vì còn bị ám ảnh bởi giấc mơ. Nếu đang có việc quan trọng cần quyết định, hãy để thêm một ngày rồi mới chốt. Sang những ngày tiếp theo, hãy quan sát xem mình có đang quá mệt, quá lo hay thiếu ngủ hay không, vì rất nhiều giấc mơ về mẹ xuất hiện đơn giản là khi tâm trí đang cần được nghỉ ngơi, chứ không hẳn chỉ để báo điểm. Nên làm thêm một việc cụ thể cho gia đình trong tuần này, dọn nhà, sửa lại góc ngủ, sắp xếp giấy tờ, hoặc hỏi thăm sức khỏe người thân, vì giấc mơ về mẹ thường liên quan trực tiếp đến trách nhiệm và nền tảng gia đình, nên hành động thực tế bao giờ cũng quan trọng hơn việc chỉ ngồi lo lắng suông. Nếu đến cuối tuần mà giấc mơ vẫn còn ám ảnh, hãy thử viết ra 3 điều, mình đang sợ điều gì, mình đang nhớ điều gì, và chuyện nào ngoài đời thực đang làm mình nặng lòng nhất. Cách này sẽ giúp tách bạch cảm xúc trong mơ ra khỏi thực tế. Và điều cuối cùng, sau một tuần, hãy nhìn lại xem giấc mơ đã thật sự nhắc bạn điều gì, sức khỏe của mẹ, mối liên kết gia đình, nỗi sợ mất mát hay một sự thay đổi nào đó trong cuộc sống. Một khi bạn hiểu được giấc mơ đang chạm vào đâu, lúc đó bạn mới thật sự giải được ý nghĩa sâu xa nhất của nó. Kết lại giấc mơ về mẹ, dù mang hình ảnh nào, cuối cùng đều quay về một điều duy nhất, đó là gốc rễ gia đình, luôn cần được chăm sóc và trân trọng mỗi ngày, chứ không phải chỉ khi có một giấc mơ nhắc nhở. Nếu gần đây bạn cũng vừa mơ thấy mẹ, hãy bình luận ngay bên dưới đúng 3 chi tiết: mẹ còn sống hay đã mất, mẹ đang làm gì trong giấc mơ, và cảm xúc của bạn khi tỉnh dậy là gì. Kênh sẽ đọc, giải chi tiết từng trường hợp riêng cho bạn ngay dưới phần bình luận và gợi ý con số phù hợp nhất với câu chuyện của bạn. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây phút cuối cùng của video này. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Mật mã mệnh số để không bỏ lỡ những video giải mã giấc mơ được cập nhật đều đặn hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.